Cảm ơn. Được rồi. Cảm ơn Quang nha. Đây em ơi, hộ anh phát. Nào nhanh lên. Được rồi. Bay nhá. Coi. Đừng yên nào, 11. Nhanh lên. Đến số cậu ạ. Cậu biết phiêu đấy. Từ. Nhanh chưa? Xong chưa? Tú cầm kia, Tú cầm kia. Cầm đây. Nào. Cầm đây. Được rồi. Cậu ơi, xong chưa để cậu. Rồi. Ok. Được rồi, phi nha. Chờ tí, đứng đây nhá. Đâu quê. Xong chưa cậu? Được rồi, đi. Đi rồi. Tú ơi, Tú đừng có làm thế làm gì đấy. Con đứng ở đây Quang nhanh đi nhanh em. Nhanh đi. 10, 11, 12. Rồi, con đứng ở đây, con quay sáo cậu, con quay diều cậu. Vâng. Diều xong chưa nhá? Tú đi ra. Thôi đứng yên đấy. Đứng yên đấy, diều nó bay lên đâu, con Quang đấy nhá. Vâng. Từ cho anh tới, đứng yên thôi, đứng rồi. No. Wow, dây dài đấy. Bay rồi. Được rồi. Bay lên. Bay cao rồi. Bay cao đấy. Cậu ơi, có quay được. Đây. Bay cao đấy. Dạ. Cậu lên đây nhanh lên. Dạ. Anh đang đi làm thì bỏ vài. Nhưng bé lắm. Nhưng này coi đi. Gió phí. Cậu ơi, tía xóa lại nha, nhưng chẳng nghe được. Không cần hóa cậu. Phải nhớ thì sao? Bỏ tay á. Quay với diều cơ, cu quay anh ấy. Nó không biết quay. Còn chán đừng biết quay. Ăn một cái không? Đưa một tấm diều kìa. Đây chưa? Đến Em cầm tay em thu cái phóng thì cái diều cho nó gần. chụp mặt đây. Mắc luôn. Ui, chỗ ơi à? Trên nó Ui. Đi dây. Cậu ơi, ngồi ra chỗ gạch. Muốn ngồi đâu ngồi. Không muốn ngồi đâu à? Cậu ơi. Cạo á. Đúng rồi, đừng nghịch vào đấy. Vậy nhìn kêu phê đấy nhờ. Này mới thích, anh rất thích thả anh như này. Phê đấy.
kéo vào đây vào anh ấy. Được. Đấy, đấy. Cầm điện thoại nhá. Ok. Anh em nhé. Ok rồi. Đi vào đây hai đứa này. Ai? Tiền nào của đấy. Ai? Tố Tùng. Tiền nào của đấy? Đi nhậu ngoáy thế nhỉ?